Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Ảnh Mai Chi. Thì hôm nay mình có sửa chữa cái máy điều hòa LG Inverter. Thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn quá trình kiểm tra sửa chữa trực tiếp một cái bàn bệnh của cái máy LG Inverter này. Thì hiện tại thì mình đã kết nối đầy đủ bo trong bo ngoài cũng như là quạt block thứ cho máy rồi. Thì sau đây mình sẽ tiến hành cắm điện và chúng ta sẽ theo dõi xem là nó mắc cái ban bệnh gì. Rồi. Quạt mặt lạnh đã chạy rồi. Báo lỗi. Như vậy là máy đã báo lỗi CH41. Sau khi quạt và lại chạy một tí thì chúng ta sẽ thấy là cái màn hình LED nó đã nháy cái lỗi là CH41 và mọi thứ là không hoạt động gì, đúng không ạ? Rồi, thế thì mình sẽ đi vào cái ban bệnh này luôn. Là cái lỗi CH41 này là lỗi liên quan tới vấn đề gì ở cái máy LG Inverter này, và chúng ta sẽ kiểm tra sửa chữa ra sao. Rồi, thì theo như cái tài liệu về hãng LG thì cái mã lỗi CH41 này là lỗi của cái cảm biến ống xả máy nén biến tần. Tức là gì ạ? Theo cái mã lỗi của LG thì là lỗi CH41 là lỗi của cái cảm biến biến tần, thì thực ra nó là cảm biến đầu đẩy, thì chúng ta gọi tắt là cảm biến của cái đầu đẩy máy nén gặp lỗi là bị có thể là bị đứt, hoặc là bị giảm điện trở, hoặc là bị chập. Tóm lại là lỗi liên quan tới cái cảm biến của cái đầu đẩy máy nén, đúng không ạ? Rồi, thì sau đây mình sẽ tiến hành kiểm tra và sửa chữa. Thì việc đầu tiên chúng ta sẽ kiểm tra cho mình là cái sensor. Chúng ta biết mã lỗi liên quan tới vấn đề gì rồi thì chúng ta sẽ kiểm tra cái vấn đề liên quan tới nó. Thì đây, ngoài việc hiển thị cái mã lỗi ở trên cái màn hình LED này ra, thì các bạn có thể đọc cái mã lỗi ở trên cái đèn LED, cái bong xuất. Các bạn chờ chút, mình rút cái dây rắc block ra đã cho đỡ vướng. Rồi, đây thì các bạn có thể đếm cái mã lỗi ở trên cái đèn LED ở ngoài bong xuất như này. Đây, mình che nó tối đi, các bạn đọc cho nó dễ nhé. Các bạn sẽ đếm cho mình này: 1 2 3 4, xong rồi 1. Đó, nó cứ lặp đi lặp lại đấy. 1 2 3 4, xong rồi 1, tức là lỗi CH41. Thì đối với cái máy nào ấy mà chúng ta không có cái mặt hiển thị này thì nó nháy bằng cái đèn LED, chúng ta có thể đếm ở đây hoặc là đếm ở đây. Ở cái đèn LED ngoài bong xuất chúng ta có thể biết được cái mã lỗi của nó là bao nhiêu để chúng ta có thể tra cứu. Rồi, thì đó là cái việc đầu tiên là chúng ta biết mã lỗi liên quan tới vấn đề gì rồi. Thì trước tiên mình sẽ rút điện ra và mình sẽ thì cái mã lỗi CH41 này thì nó liên quan tới cái cảm biến đầu đẩy của máy nén. Thế thì một cái máy LG á, thì các bạn biết là nó có 3 cái cảm biến. Một là cái cảm biến cái rác vàng vàng ở đây này, nó là cái cảm biến có 2 cái dây chịu nhiệt, 2 dây gen chống cháy này, thì nó là cái cảm biến của đầu đẩy máy nén. Và một cái rắc có 4 dây màu trắng này thì nó có 2 cảm biến là cảm biến cuối dàn và cảm biến nhiệt độ môi trường. Thì cái lỗi này CH41 chúng ta là lỗi liên quan tới cái cảm biến của cái đầu đẩy máy nén. Thì việc đầu tiên để xử lý cái ban bệnh này thì chúng ta sẽ kiểm tra cho mình xem là cái cảm biến hiện tại là nó có bị hư hỏng hay không.
Rồi mình sẽ đo cho các bạn xem, là chúng ta sẽ xem là cái cảm biến. Rồi chúng ta sẽ đo cho mình xem cái cảm biến đầu đẩy máy nén là hiện tại được bao nhiêu ca. Đó, hiện tại thì mình đo ở đây là các bạn thấy là 158k đúng không ạ? 158,1. Rồi mình sẽ đo cho các bạn xem tham khảo là cái cảm biến cuối dàn. Đây, cảm biến cuối dàn đây thì nó là bao nhiêu. Thì cái sensor nhiệt độ này thì chúng ta tùy vào thời tiết, cái nhiệt độ lúc chúng ta đang đo thì nó sẽ có thể là nó chênh lệch một chút xíu. Tuy nhiên là nó hư hỏng thì nó sẽ phát hiện ra ngay. Thì chúng ta đo cái cảm biến cuối dàn này là 4,23 kilo. Và con cảm biến nhiệt độ môi trường, nhiệt độ ngoài trời này là 8,43k các bạn nhé. Rồi thì theo như cái thông số như vậy thì hiện tại như vậy thì mình đo được cảm biến hiện tại như vậy thì mình kết luận là cái cảm biến này nó không hư hỏng. Thì để biết là không hư hỏng không thì các bạn phải đo những cảm biến của những cái máy lúc nó còn đang hoạt động tốt thì các bạn mới có thể so sánh được. Hiện tại thì với các thông số như vậy thì cảm biến này mình cho rằng là nó không hư hỏng, mà nó hư hỏng liên quan tới cái đường tín hiệu về IC vi xử lý đây. Thì trước khi chúng ta phân tích xem là nó hư hỏng cái gì thì chúng ta sẽ đo cho mình xem cái điện áp khi mình rút cái rắc sensor này ra thì điện áp ở tại các cái chân sensor là bao nhiêu, và khi cắm vào thì điện áp của các con sensor là bao nhiêu, đặc biệt là con sensor cảm biến đầu đẩy của máy nén này. Ở đây các bạn nhé, thì trước khi mình cắm sensor vào thì mình sẽ đo xem là tại cái vị trí rắc cắm của cảm biến, các cảm biến này nó có điện áp là bao nhiêu. Thì để đo được thì trước tiên chúng ta phải cắm điện vào đã. Rồi chúng ta sẽ tiến hành đo ngược que khoảng 4V4 này. Cũng khoảng 4V4 các bạn nhé. Cảm biến đầu đẩy này. Cảm biến đầu đẩy thì điện áp ở chân của rắc cắm là khoảng 4V2. Còn của cuối dàn là 4V4. Đó. Và nhiệt độ môi trường thì nó cũng khoảng tầm 4V3 gì đó. Như vậy là nó khoảng 4V3, 4V4, 4V2. Rồi, thì sau đây mình sẽ cắm cái cảm biến vào. Chúng ta sẽ đo xem là điện áp tại các cái vị trí đó là bao nhiêu. Rồi, thì sau khi mình đã cắm cái cảm biến vào rồi thì mình sẽ đo lại xem là các cái điện áp nó như thế nào. Rồi, vị trí cắm cảm biến nhiệt độ ngoài trời là chúng ta sau khi cắm sensor vào là đo được khoảng 2V này. Rồi vị trí cảm biến cuối dàn cũng được khoảng tầm 2V. Còn sensor đầu đẩy này khoảng 4V. Đó, khoảng là 4V đúng không ạ? Thì sau đây mình sẽ tiến hành vẽ cái đoạn mạch về mấy cái cảm biến này để cho chúng ta phân tích và hiểu xem vì sao mà khi mà chúng ta cắm sensor vào thì cái vị trí này nó có điện áp bấy nhiêu và vị trí của cảm biến đầu đẩy là có điện áp bấy nhiêu mà lại báo lỗi CH41. Rồi, sau khi mình đã vẽ cái
khối mạch của cái sensor, khối cục nóng của cái bo điều hòa LG ra đây rồi, thì mình sẽ phân tích cho các bạn là vì sao nó thiết kế như nào và vì sao chúng ta đo các vị trí điện áp nó khác nhau như vậy. Thì cái cấu tạo của cái khối sensor ở phía bo cục nóng của cái máy điều hòa LG này thì người ta thiết kế như sau. Đó là tại đường nguồn 5V ấy thì người ta sẽ mắc đây mình đã vẽ từng cái sensor luôn. Tức là đối với sensor đầu đẩy thì là gì? Đầu đẩy máy nén ấy thì người ta sẽ thiết kế là gì? Tại đường nguồn 5V thì người ta mắc đi qua một con điện trở 18K. Đấy, tại vị trí này thì có một con tụ dán dập xung. Thì ngay tại vị trí này thì người ta sẽ mắc ở đây và một con điện trở 10K về để báo tín hiệu của cái sensor này về chân số 17 của vi xử lý. Và tại cái vị trí này thì người ta cũng sẽ mắc vào đây một con sensor đầu đẩy. Thế thì khi nó hoạt động thì nó hoạt động như thế nào ạ? Thế thì theo như cái sơ đồ vẽ như thế này thì các bạn biết là con sensor của chúng ta nằm ở vị trí này thì nó tạo ra cái vị điện áp ở cái vị trí này là một cái cầu phân áp. Thế thì khi mà máy nén ta chạy thì cái đầu đẩy nó bỏng lên, nóng lên thì sensor chúng ta sẽ thay đổi điện trở, tức là giảm điện trở, đúng không ạ? Giảm điện trở tương đương với việc là gì? Điện áp xả mát sẽ lớn vì cái vị trí đo này điện áp sẽ thấp đi. Đấy, còn khi mà sensor này nó không nóng, tức là điện trở nó lớn thì cái vị trí này xả mát ít. Đó thì cái vị trí này điện áp nó lại cao. Chính vì thế mà vừa nãy mình đo cho các bạn xem là hai cái vị trí này đo thì điện áp khoảng là gì? 2V, còn vị trí này chúng ta đo là khoảng gần bằng cái nguồn cấp 5V vào. Đó. Thế thì do là thiết kế của LG á, thì tất cả các sensor này đều được mắc xuống mát. Đó. Tất cả sensor đầu đẩy, cuối dàn và sensor môi trường đều được thiết kế là mắc xuống mát. Thế thì khi mà hệ thống hoạt động ấy thì cái sensor nó thay đổi cái điện trở thì nó tạo thành một cái cầu phân áp và làm cho cái điện áp ở cái vị trí này là gì? Thay đổi. Rồi đi qua cái điện trở 10K báo về các chân vi xử lý, chân 17, 18, 19. Thì sensor đầu đẩy sẽ báo chân 17, còn sensor cuối dàn thì báo về chân 19, còn sensor nhiệt độ môi trường thì về chân thứ 18 của IC vi xử lý. Rồi thì sensor cuối dàn thì người ta sẽ mắc nguồn trở về nguồn 5V là đi qua con trở có điện có giá trị là 6,2K. Đó, rồi thì là đi qua cái vị trí này thì các bạn thấy là mắc một con sensor cuối dàn xả xuống mát và cũng đi qua một con 10K về chân 19. Còn sensor môi trường thì cũng là gì? Mắc vào nguồn 5V một con 12,1K. Rồi tại vị trí này mắc vào sensor xả mát đi qua điện trở 10K về chân 18. Thì ba con này thì cấu tạo thiết kế là giống nhau, chỉ khác nhau về giá trị điện trở ở đường nguồn cấp 5V và giá trị của sensor. Còn đường về vi xử lý là đi qua ban trở 10K giống nhau. Rồi, thế chúng ta tập trung vào cái ban bệnh này thì chúng ta sẽ phân tích cho mình xem là vì sao nó lại báo lỗi cái CH41. Thì các bạn biết là sơ đồ mạch thì ngắn gọn chỉ có 4 con linh kiện như này thôi. Đó là gì? Từ đường nguồn 5V chúng ta có một con trở 18K, một con tụ dập xung tại vị trí này và một con sensor đầu đẩy của chúng ta ở đây, một con trở 10K. Thế thì để mà vi xử lý nó phát hiện ra là gì ạ? Là lỗi CH41 thì tức là cái điện áp nó nhận về chân 17 này nằm ngoài phạm vi cho phép mà nó quy định. Thí dụ con sensor này chúng ta bị đứt đúng không ạ? Ví dụ giả sử bị đứt dây thì tương đương là sẽ mất đi cái cầu phân áp ở đây, thì cái điện áp chạy về vi xử lý sẽ bằng cái điện áp gần như là bằng cái điện áp đầu vào, thì nó sẽ phát hiện ra và báo lỗi, đúng không ạ? Hai là con sensor này của chúng ta là gì ạ? Giảm điện trở, giảm xuống chỉ số rất là nhỏ. Thì khi nó giảm nhỏ xuống thì tương đương việc là thoát mát là rất lớn, làm cho cái điện áp ở chỗ này tụt thấp. Và khi điện áp vị trí này tụt thấp thì nó cũng sẽ báo lỗi. Thì nhiệm vụ của chúng ta là chúng ta sẽ đi điều tra cho mình xem 4 con linh kiện này có con nào gặp hư hỏng hay không. Một là trở cấp nguồn từ đường nguồn 15V là 18K. Thứ hai là con gì? Con tụ dập xung. Nếu nó bị rò thì dẫn đến là cái điện áp vị trí này sẽ bị thoát mát và nó sẽ tụt thấp. Sensor thì chúng ta vừa đo rồi là 150 mấy K, mình quên rồi, khoảng tầm 160K gì đấy, thì theo mình là không hư hỏng rồi. Rồi tiếp theo trên đường mạch chạy về vi xử lý thì nó đi qua một con trở 10K nữa. Chúng ta sẽ khám tổng thể cho mình là gì? 4 con linh kiện, trong đó con sensor thì chúng ta đã đo rồi.
Như vậy trên mạch điện chỉ còn là có 3 linh kiện thôi. Rồi thì sau đây mình sẽ tiến hành kiểm tra trực tiếp trên cái mạch điện xem là nó gặp trục trặc kỹ thuật ở vấn đề gì. Rồi thì để đo cho nó chính xác thì trước khi đo thì mình sẽ rút jack sensor ra và mình sẽ hút 3 con điện trở ở tại cái vị trí này ra. Đây, mình rút jack sensor ra. Mình sẽ rút jack sensor ra và mình đã hút 3 chân con điện trở trên đường về vi xử lý chân 17 18 thì ở đây ký hiệu trên mạch in là R01H, R02H và R03H các bạn nhé. Còn điện trở về với xử lý này nó ghi vị trí là R01H, R02H và R03H. Thì mình hút chân nó lên để chúng ta kiểm tra cho nó chính xác. Rồi, thì đầu tiên chúng ta kiểm tra cho mình con điện trở. Đầu tiên mình sẽ chúng ta sẽ kiểm tra cho mình con điện trở 18K của cái đường sensor đầu đẩy này, rồi lần lượt các con trở 6,2 và 12,1 xem chỉ số của nó có thay đổi hay không. Đầu tiên thì mình sẽ đo con 10 con này được là 18,07K. Đây là con điện trở cấp nguồn của con sensor đầu đẩy này. Rồi con tiếp theo Rồi con điện trở tiếp theo này 6,2 kΩ đúng không ạ? Rồi con thứ ba này 12,08 kΩ. Như vậy là 3 con điện trở của cái đường cấp nguồn này đều ok đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ kiểm tra tiếp cho mình. Chúng ta tập trung vào CS41 là chúng ta tập trung vào cái con điện trở 18K này, con tủ dập sung này và con điện trở chạy về vi xử lý 10K này. Chúng ta sẽ kiểm tra cho mình. Nó hơi khó một chút để mình vạch lên rồi chúng ta sẽ tiến hành đo. Giờ đây mình đã gãy chân 3 con điện trở R01H, R02H và R03H lên đây rồi. Thì mình sẽ tiến hành đo. Đây là 3 con điện trở của 3 con sensor báo về vi xử lý. Thì mình sẽ đo từng con một này. Con này là 9,97K này. Con này cũng 9,97K này. Như vậy là hai con ok này. Nó rất là gần nhau nên ta đo rất là khó. Không ôm. Nghe đứt sao? Không ôm. Là con này bị đứt các bạn ạ. Con điện trở R03H này nó bị đứt các bạn nhé. Rồi thế thì con này bị đứt thì mình sẽ gãy nó lên. Hai con này không việc gì thì chúng ta sẽ ấn trở lại này. Rồi mình sẽ nhấc con điện trở này ra và chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra lại và thay thế. Rồi sau khi mình đã tiến hành kiểm tra lại và chúng ta sẽ tiến hành thay thế con điện trở 10K khác còn nhé. Đây này. Đó, mình thay bằng một cái con nó to hơn. Tuy nhiên là nó là điện trở 4 vạch màu thôi, còn con cũ nó là dùng 5 vạch màu các bạn nhé.
thì nó có khác nhau một tí xíu, nhưng mà về giá trị thì chúng ta thay đúng giá trị 10k. Rồi. Cắt cái chân thừa đi. Rồi, sau khi thay thế xong thì chúng ta sẽ tiến hành chạy thử máy xem là máy đã chạy được chưa. Còn thằng này bắt đầu chạy rồi. Đấy, ôi block chạy luôn. Rồi, ok, như vậy là đã hết báo lỗi CH41 và block đã bắt đầu khởi động. Tuy nhiên là block mình đang cắm cái rắc nó bị ngược pha cho nên là chạy không được êm. Rồi, như vậy là block đã chạy được rồi và video quay clip cũng khá là dài rồi. Mình cũng xin kết thúc cái video chia sẻ tại đây. Và xin cảm ơn tất cả các bạn dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình, và xin chúc tất cả các bạn ta sẽ sửa chữa thành công cái căn bệnh này khi gặp phải. Và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn nhé.